Greetings. Welcome to the Sacramento City Unified School District's High School Specialty Program application process. This tutorial will take you through the necessary steps to complete the registration process. Nhớ rằng dòng xía tọt dạy cho công chế gần nói Sacramento City Unified School District High School Specialty Program khó kế hoàn toàn đời thọ kế cỡ. Do kế khi nào yếu cho có một trâu cho có chùa và chỉ nhớ là và có tìa hoàn toàn đời chuẩn bị gần đời. From your computer, please go to the Sacramento City Unified School District's website at www.scusd.edu. Once there, scroll your cursor over the parent-student icon. Then from the drop-down menu, click the Enroll icon. Nhớ trong đời có lúc computer thọ một trong đời công chế gần đời Sacramento City Unified School District lưu website là www.scusd.edu. Thọ có một tàu cho hậu lợi, mỗi có từ master kia cho một tàu trong đời khó hùa parent and student. Chỉ nhớ trong đời cho lưu khiên drop down menu, nia cho khó hùa enroll. Focusing on the left side of the web page, scroll down until you see High School Specialty Program Application. Now click that selection. Sai một trâu sáng lâu từ khó web page, kỳ một trâu hào có cho trong thảo có bỏ khó hùa High School Specialty Program Applications, ta chỉ nó nia trâu sai khó nó. You should now be at the High School Specialty Application screen. Ta chỉ nó có yếu nhớ trong tờ khó hùa High School Specialty Applications, và giá đành tới thọ kế cỡ cho kế cỡ chữ sáng. Just a few bits of information before we proceed. Nó cho yếu ở bây giờ kế kia vấn đề bây giờ bí muốn gì? If you reside in the Sac City Unified School District boundaries, but currently attend a private school or another school not in our district, you will have to pre-register. Notice the dates of pre-registration is from November 3rd through December 4th, 2020. You can click on pre-registration in the box to the right. Giờ thì có nhớ cho họ công chế gần đó Sac City Unified School District cho chia ta chỉ nó có hơn một gần đó cho lúc chế gần đó đĩa lo chỉ lừa lúc chế gần đó và chỉ nhớ cho họ bé công chế gần đó chỉ có yêu chủ động một khó pre-register John Jong cho nước khi đầu pre-registration giờ bi lúc cậu ít liên tu tỷ bé một số lúc cậu ở liên tu tỷ bao ở trên anh gạo có một nhà tàu cho khó pre-registrations nhớ trong đời lúc thời the chassis. Depending on the program you choose, you may have to submit school transcripts and test scores. They can be dropped off in our Enrollment Center lobby drop box, Monday through Friday, 8 a.m. to 1 p.m., no later than December 4th, 2020. Nhớ trong đời sẽ lúc program tư có xa sai, tới giờ có yếu tàu xa chọn đón được khi khả năng xử lý cho transcript, thiết cho khả năng sinh đời. Có cho chọn đón đời nó tua kia trong đời lúc chơi chuẩn bị gần đời, Enrollment Center lobby, lúc thời Dropbox. Xuân lúc Monday một số Friday, thảo gì mong sân gió một số ý mong ta siêu, chỉ bút thảo lúc có linh tu tỷ blau, ở thiên anh gạo. Now getting back to the current page, you can click on the specialty programs link here to see what schools and programs are participating and what grade they are accepting. Ta chỉ nó cho cả một cho khó page có một nhà tàu trong đời khó hùa specialty program xua một cái bỏ cho chế gần đời thiết cho programs hoặc công trao khó kế cỡ chữ sáng thiết sẽ lợi dụng sai trong cho ký cỡ từ. You can also click on the requirements for each specialty program link to see what each programs require. Có cũng một nhà tàu trong đời khó hùa requirement for each specialty program xua một cái bỏ cho chạy và yêu chủ tàu mua trong xua lúc program.
It is important to remember that the application acceptance window is open from November 16th through December 17th, 2020. No late applications will be accepted. 你有一個證件，我有轉樣種，啲路適合起在定到拖機構，若起頭路個一年度地個州，冇錯路個二年度地個下，我先能夠，如果只係咁樣到拖機構，我多理。Now let's click on the Apply Here button, highlighted in green to get started. 但是呢，你就可話 apply here 個我要路頭先做，那冇必我。You are now at the High School Specialty Program Application Student Validation Login screen. 但是呢，個人真的 call screen，我要都才跟到用家冇做好定到拖或 High School Specialty Program Application。Click on the first box to your left. This is where you will enter one of the following. 你就睇路頭，你真的個沙樓，就可能個有我一考慮就好簡單。If a current student, enter your student email here. If you are a pre-registration student, enter the email you use to enroll here. ข้อที่要第二個度沒有要一度 SCUS student ต้องใช้กันได้แต่ต่อกันได้แต่ชินอดาวในตัว student email จังแต่เนาะข้อที่要第二要一度ต้องใช้pre-registrations ดาวในตัว email 我ก็ชี้จะรอ準備แต่เนาะ Now click on the second box to the right. Enter the birth date of your student, the 2-digit month, the 2-digit day, and the 4-digit year. แต่ชินอเนี่ยจังแต่ลูกถอยเนี่ยเราก็ชาสีดาวก็ตัวมีอยู่ลูกนู้อยู่ดาวตัวเล่จนลูกหลีตัวเล่จนนู้อยู่เทียบเปล่าตัวเล่จนลูกชง Now click on the Validate Login button. แต่ชินอเนี่ยจะลูกป้อหัว validate login Now we are at the application page. แต่ชินอเป็นยังจังแต่ดันแต่ application Verify that your student information is correct. If the information is not correct, please email Lisa Lewis at lewisl@scusd.edu, and she will help respond and help you. จัวชัวเช็คก็ตัวมีอยู่จังแต่ปอยอเตียจังแต่จีทอสาอีเมลมุจอ Lewis Lisa Lewis ได้ lewisl@scusd.edu เทียนในยเตจะก้าเทียบป้าก็ On the box on the left, with the up and down arrows, click and scroll to the desired program choice. If you make a mistake, scroll back up to the Select a Program and start over. 大陆台一就沙漏，我莫度到天冇手天冇口，捏就天記冇就好就 programs 我個使，有啲個要我要嘅，就解冇就可話 select a program 嘅邊度啊？ You must make at least one program selection. 個要做到使最個要一路 program。 You can also select a second program in the case you are not selected for your first program. 個個淨使到一路 program 時，我一隻個可只就使就個可嘅使到太路 program。 Please note, you are not required to make two selections. Only make a second choice if you have a second program you are interested in the case you don't get selected for your first choice. 同一種第個只大約使 all 個 program，仲有第個我
khó kế sai thì ở vì địa có mua lưỡi lúc programs và có nhận gì nhớ trả có họ chỉ cho sai cho thay khó kế sai. Now take a look at the school information section. Please check yes only if your parent is employed at your first or second program selection. We will verify employment. If not employed, please check no. Ta chỉ nó sai một trong đời khó hùa school informations. Thọ nia cho khó yes, do địa con nia có gì, và họ lựa trong đời lúc programs, và có sai thì ý, lo chỉ thì o. Bây giờ trái hùa kế và họ lựa có báo trang, do địa chỉ và họ lựa cho con đời, thọ nia cho khó hùa no. In the special education section, please check whether you are currently receiving special education services and or have a 504 plan currently in place. Nhớ trong đời tu, kế cần đời chữ sinh, thọ sai có bộ tàu dài kế cần đời chữ sinh, thì mua khó chỉ xuân blau plan ta chỉ nó. Note, any information provided regarding a student's special education or disability is solely for the purpose of promptly providing required accommodations and does not exclude any student from an open enrollment lottery. Do chia, chua dàn đón đói mua tua hải chơi tu tún xài cần đói khó kế cần đói chữ sinh, lo xì kế xì ông khá, cho ya xì cho lúc họ phiên đói kế ba mua cho kế bá chùa có bá tàu trâu tu tún xài cần đói xứ, thế yếu chỉ chạy ít tu tún xài cần đói, lòn đói khó kế trong bê xài kế cần đói. Lastly, in the additional applicant information section, please explain in detail the ways you are well suited to the program goals and in what ways this program will support your life goals. Cái nói nhớ trong tận tu cho lúc hiện gì cho tụi nên thọ kế cỡ. Thọ biết khi có mình cho sẽ có từ khen hậu lý gia cho họ hiện tại lúc programs. Thì sẽ lúc program nó họ yếu bát sai tàu lý gia cho họ hiện hậu lúc nên. When finished, please click on the Submit button form. Thank you for your interest in the Sacramento City Unified School District's high school specialty programs. Thọ có qua tiền lời thọ nia cho lúc bó submit form có sa tàu có đại application mù. Và cho đó có họ kế giáo share cho công chế cần đói Sacramento City Unified School District cho high school specialty program.